Israel mất dần đồng minh trong chiến dịch quân sự ở Gaza. Sau các cuộc tấn công của Hamas vào ngày 7 tháng 10 năm 2023, Israel đã nhận được sự ủng hộ chưa từng có từ cộng đồng quốc tế để thực hiện quyền tự vệ và phản công nhóm vũ trang này ở dải Gaza của Palestine. Tuy nhiên, khi cuộc chiến kéo dài trong nhiều tháng mà không có lối thoát chính trị rõ ràng, sự ủng hộ từng lan rộng này đã dần suy yếu và hiện đang chuyển thành làn sóng phản đối mạnh mẽ trên trường quốc tế. Trong 2 tháng qua, Israel đã mất đi phần lớn sự ủng hộ từ các nước phương Tây bên ngoài Hoa Kỳ, đặc biệt là sau khi chính phủ của Netanyahu chấm dứt lệnh ngừng bắn vào tháng 3 và hoàn toàn chặn dòng thực phẩm, nước và viện trợ y tế vào Gaza, nơi đang phải đối mặt với cuộc khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng. Áp lực ngoại giao đã gia tăng kể từ đầu tháng 5, khi Netanyahu phát động một chiến dịch quân sự quy mô lớn để chiếm lại Gaza, thay vì đồng ý ngừng bắn để giải thoát con tin và chấm dứt giao tranh. Sóng thần ngoại giao. Chính quyền Trung và các cố vấn thân cận đã nói riêng với Netanyahu rằng ông nên hạ nhiệt giao tranh và cho phép viện trợ nhân đạo vào Gaza. Tuy nhiên, hầu hết các khuyến nghị này đều không được công khai. Trong khi đó, các nhà lãnh đạo phương Tây khác đã đưa ra tuyên bố chỉ trích công khai. Trong tuyên bố chung vào ngày 19 tháng 5, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron, Thủ tướng Canada Mark Carney và Thủ tướng Anh Keir Starmer nhấn mạnh, chúng ta không thể đứng yên trong khi chính phủ Netanyahu tiếp tục các hành động vô cùng nghiêm trọng của mình. Nếu Israel không chấm dứt cuộc tấn công quân sự mới và dỡ bỏ các hạn chế đối với viện trợ nhân đạo, chúng tôi sẽ có thêm các hành động cụ thể. Thủ tướng Netanyahu phản ứng gay gắt, nói rằng các nhà lãnh đạo phương Tây đang gây hành động thay mặt cho Hamas. Trong một tuyên bố video, ông cho biết, họ muốn Israel đứng yên, để cho đội quân giết người hàng loạt của Hamas tồn tại, tái thiết và tiếp tục lặp lại thảm kịch ngày 7 tháng 10 hết lần này đến lần khác, bởi vì đó chính xác là những gì Hamas đã nói sẽ làm. Gửi Tổng thống Macron, Thủ tướng Carney và Thủ tướng Starmer, khi những kẻ giết người, hiếp dâm, giết trẻ em và bắt cóc thường dân cảm ơn các bạn. Rõ ràng các bạn đang đứng sai phía của công lý, của nhân loại và của lịch sử. Netanyahu chỉ trích sự cô lập ngoại giao của Israel hiện đã vượt ra ngoài các tuyên bố chính trị. Vào ngày 23 tháng 5, Vương quốc Anh đã tuyên bố tạm dừng các cuộc đàm phán thương mại với Israel, đồng thời áp đặt các lệnh trừng phạt mới đối với các nhóm người định cư Israel bị cáo buộc có hành vi bạo lực chống lại người Palestine. Pháp dự kiến sẽ đồng tổ chức một hội nghị hòa bình với Ả Rập Xê Út vào tháng tới để thúc đẩy giải pháp hai nhà nước và đang xem xét chính thức công nhận nhà nước Palestine. Tây Ban Nha đã công nhận nhà nước Palestine từ năm 2024, cùng với Na Uy và Ireland. Tuần trước, Thủ tướng Tây Ban Nha Pedro Sánchez đã gọi Israel là một quốc gia phạm tội diệt chủng và kêu gọi loại nước này khỏi cuộc thi ca khúc Eurovision. Tại Brussels, 17 trong số 27 bộ trưởng ngoại giao của Liên minh châu Âu, EU, đã ủng hộ đề xuất của Hà Lan, một đồng minh truyền thống của Israel, về việc xem xét lại thỏa thuận thương mại và hợp tác EU-Israel. Sai lầm này bắt nguồn từ các tính toán chính trị nội bộ. Chính phủ Israel đã phản ứng lại những lời chỉ trích bằng cách cáo buộc một số nhà lãnh đạo châu Âu có tư tưởng bài Do Thái và nói rằng họ đang khuất phục trước áp lực từ chính cộng đồng Hồi giáo của mình. Tuy nhiên, Israel cũng đã bắt đầu cho phép một số viện trợ nhân đạo vào Gaza lần đầu tiên kể từ tháng 3. Theo một nguồn tin cấp cao của chính phủ Israel, Bộ trưởng Ngoại giao Gideon Sa'ar đã cảnh báo Netanyahu trong các cuộc họp của Hội đồng Bảo an vào tháng 3 rằng việc các viện trợ sẽ không làm suy yếu Hamas, mà thay vào đó sẽ khiến Israel mất đi lòng tin của các đối tác quốc tế. Cuối cùng, chúng ta sẽ phải nhượng bộ và cho viện trợ vào lại vì áp lực quốc tế, và đó chính xác là những gì đã xảy ra. Đây là một sai lầm lớn, chủ yếu là do các tính toán chính trị nội bộ, Sa'ar lập luận, trong khi Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump dường như đã làm nguội đi sự nhiệt tình của mình đối với kế hoạch trục xuất toàn bộ 2 triệu người Palestine khỏi Gaza để xây dựng một Riviera Trung Đông, ám chỉ khu nghỉ dưỡng sang trọng ở Địa Trung Hải trải dài từ Pháp đến Ý, thì tuần trước, Thủ tướng Netanyahu lần đầu tiên khẳng định rằng chiến tranh sẽ không kết thúc cho đến khi kế hoạch được thực hiện. Chính phủ Israel coi đây là cơ sở để thúc đẩy chính sách di dời tự nguyện, một cụm từ thường được hiểu là di dời hàng loạt người Palestine, đầu tiên là đến các khu vực nhân đạo tạm thời bên trong Gaza, và sau đó, lý tưởng nhất là ra nước ngoài.